Một lễ hội thường niên được đón chờ tại Sầm Sơn. Một chương trình nghệ thuật đặc sắc quy tụ những nghệ sĩ nổi tiếng. Lễ kỷ niệm 60 năm thành lập đô thị Sầm Sơn và khai mạc lễ hội du lịch biển 2023 với chủ đề Sầm Sơn thăng hoa và tỏa sáng sẽ diễn ra tại quảng trường biển vào lúc 20 giờ 10 phút ngày 22 tháng 4 năm 2023. Đêm nhạc hứa hẹn những màn trình diễn ấn tượng đầy màu sắc với sự xuất hiện của các nghệ sĩ như Tùng Dương, Thu Minh, Lưu Phước Thịnh, Oplus. Khán giả sẽ được hòa mình vào những cung bậc cảm xúc từ sâu lắng đến sôi động bùng nổ. Điểm nhấn không thể bỏ lỡ là khoảnh khắc pháo hoa mãn nhãn thắp sáng không gian quảng trường biển lung linh sắc màu. Hãy cùng đón chờ một mùa hè sôi động, ngập tràn không khí lễ hội tại Sầm Sơn. Sun Group làm đẹp những vùng đất.